We have located the new ring. Send the Nazgûl. All of them. I know what you fear, Tony. Vương quốc Gondor là một vương quốc hùng mạnh của loài người tại Trung Địa vào kỷ thứ 3, là người giữ cửa cho cả Trung Địa có thể được bình yên, khi mà vị trí của Gondor là cửa ngõ mà vương quốc bóng tối Mordor cần vượt qua để tiến vào được Trung Địa. Gondor được yêu mến từ trong truyện tới trên phim, rồi là cả tại đây nữa, khi mà được mình rất yêu ái ra rất nhiều các video nói về vương quốc. Họ được yêu mến là bởi vì thành phố của họ đẹp, giáp của họ đẹp, nói chung là cả một vương quốc của họ rất là đẹp mắt. Rồi tới con người của vương quốc cũng là các hậu duệ của Númenor, vương quốc từng được cho là hùng mạnh nhất mà loài người từng có. Người dân ở đây được thừa hưởng các di sản của họ như tuổi thọ, tinh thần và thể lực vượt trội hơn các nơi khác. Và rồi là hơn 3.000 năm lịch sử của Gondor khi mà Aragorn chưa làm vua, cho thấy sự hào hùng bi tráng với những vị vua và nhiếp chính xuất thần. Có thể nói, Gondor là một vương quốc trong mơ đáng có của loài người tại Trung Địa. Nhưng không phải là chúng ta có thể biết rõ về vương quốc này khi mà còn quá nhiều thứ cần phải nói tới. Cùng với đó là những sự thật mà có thể bạn không để ý hoặc chưa nhận ra về vương quốc này. Hãy cùng mình tìm hiểu về vương quốc Gondor trong video này, về những điều có thể bạn chưa biết tới, phần 2 nhé. Các thành trì của Mordor trong thời điểm diễn ra Chiến Nhẫn, tức là trong thời điểm mà hai bộ phim The Hobbit và Chúa Tể của những chiếc nhẫn, hầu hết từng là lãnh thổ của Gondor. Gondor ở thời kỳ huy hoàng đỉnh cao thì lãnh thổ của Gondor trải rộng khắp phía đông và phía nam, bao trùm lấy Mordor, nhưng tới khi vương quốc phải trải qua các cột mốc suy yếu như là nội chiến hay là đại dịch thì lãnh thổ đã dần một thu hẹp. Cùng với đó là sự trở lại của các Nazgûl khiến rất nhiều vùng đất của Gondor đã bị các quân đoàn Orc chiếm đóng trong một thời gian dài, thậm chí là cả nghìn năm, khiến cho rất nhiều người không hề biết rằng các thành trì đó từng là của Gondor. Chúng ta có thể kể tới các địa điểm chính đã xuất hiện trên phim như là Isengard. Đây là một trong 3 pháo đài đầu tiên của Gondor và được đặt Bad-Antir. Về sau, nhiếp chính Gondor đã cho Saruman mượn làm nơi cư trú. Nhưng khi Saruman có những liên lạc với Sauron thì ông ta đã chiếm lấy Isengard làm của riêng của mình luôn. Khi tuyên bố chủ quyền với nó, Gondor khi này đã không đủ lực để chiếm lại nơi đây. Argolas, đây chính là những bức tượng vĩ đại đánh dấu biên giới phía bắc của Gondor khi xưa. Đây là hai bức tượng của Isildur và Arien. Vùng đất này về sau không còn là biên giới của Gondor nữa. Minas Morgul, thành phố này ban đầu là Minas Ithil, một trong những thành phố chính do Isildur thành lập, nhưng tới những năm 2002 của kỷ thứ 3 thì nó đã bị các Nazgûl chiếm giữ. Cirith Ungol, nơi mà Frodo bị bắt sau khi nhận xin lốc trích độc. Đây từng là một tháp canh do Gondor xây dựng để bảo vệ con đường nhỏ xuyên qua dãy núi đen, không cho đám orc có thể đi qua bằng lối này. Các nhiếp chính cai trị Gondor không được phép rời khỏi vương quốc, kể cả là việc ra trận chiến đấu. Trở thành một nhiếp chính cai quản Gondor là một vinh dự lớn, nhưng cũng mang theo một gánh nặng cực lớn đối với cả Trung Địa. Vậy nên cũng có những quy định bắt buộc với một nhiếp chính khi đã nắm vương quyền trong tay. Các nhiếp chính Gondor sẽ không được phép rời khỏi vương quốc hoặc thậm chí là cầm vũ khí ra trận trong một cuộc chiến. Về mặt thực tế thì quy tắc này là vô cùng khôn ngoan. Bởi vì nếu các nhiếp chính phải ngăn chặn một cuộc nội chiến bùng nổ trong vương quốc hay một cuộc chiến với hai hướng của kẻ địch thì họ cần phải ở trong vương quốc và không được rời bỏ vị trí mới có thể đạt được những thắng lợi hiệu quả. Đây là một sự rút kinh nghiệm trong quá khứ của Gondor khi mà các vị vua Gondor đã mắc phải các sai lầm để rơi vào các tình huống không có lợi cho mình và mang tới nhiều thiệt hại lớn cho vương quốc. Như là khi có nội chiến xảy ra trong quá khứ, vua Gondor đã không ở trong vương quốc để cuộc đảo chính thành công, dẫn tới những ngày đen tối của vương quốc kéo dài gần chục năm. Hay là trong một cuộc tấn công từ hai hướng của kẻ địch, vua Gondor đích thân ra trận rồi hy sinh, tạo ra áp lực cho hướng ngăn chặn còn lại.
Chính vì những điều đó mà các nhiếp chính buộc phải ở yên một vị trí để khắc phục mọi tình huống một cách nhanh nhất để tình hình không bị tồi tệ thêm trong bối cảnh mà Gondor đã không còn mạnh mẽ như trước khi mà các thế lực bóng tối đã bắt đầu trỗi dậy. Giá trị của Gondor và cuộc đấu tranh của một nhiếp chính được thể hiện rõ ở Denethor và Boromir khi mà Gondor là người anh cả nhưng không được phép chiến đấu khi mà không cần thiết. Có một nhóm chủng tộc loài người sống tại Gondor cũng đã dần tự chọn con đường tách biệt khi chọn lối sống trong sự quên lãng. Trong những năm đầu tiên trước khi Gondor được hình thành, cư dân được gọi là Durin, một chủng tộc loài người thấp bé, họ không cân đối và xấu xí so với tiêu chuẩn của một con người bình thường. Họ thường bị những người khác bức hại, chủ yếu là bị các Esterling săn lùng liên tục và phải vật lộn để thiết lập các thành trì, do đó họ đã phải chạy trốn thật xa về bên phía Tây. Họ được cho là những người đầu tiên vượt sông Arin và định cư ở những vùng đất của dãy núi trắng trước khi người Númenor lưu vong chọn vùng đất rộng lớn phía nam này để thành lập vương quốc. Họ chủ yếu sống trong rừng Durin từ thời đại thứ 2 trở đi và viện trợ cho cả Rohan, cũng như các chiến đấu chống lại quân đoàn Orc trong thời đại thứ 3. Sau khi Aragorn lên ngôi vua tại Gondor, ông đã chính thức trao quyền sở hữu khu rừng cho dân tộc này và tuyên bố rằng không ai có thể được vào đây nếu không được sự cho phép của họ. Họ đã chọn cách sống ẩn dật và không bao giờ được nhìn thấy nữa, bằng lòng để sống tách biệt với phần còn lại của thế giới, giống như với các tiên rừng vậy. Chính quyền địa phương của Gondor là chế độ phong kiến. Trung địa không tuân theo chính xác các quy tắc của thế giới thực, nhưng Gondor lại phản ánh một xã hội phong kiến tồn tại ở châu Âu thời kỳ Trung Cổ. Mặc dù kinh thành Minas Tirith là tâm điểm trong những phần cuối của loạt phim, nhưng vùng đất của Gondor là còn rất nhiều và rất rộng lớn, tuy rằng nó đã bị thu hẹp đi rất là nhiều rồi. Gondor có tổng diện tích là hơn 700.000 dặm vuông, tương đương với diện tích của Mexico hoặc là Indonesia. Như vậy, nó là quá lớn để cai trị trực tiếp bởi vua hoặc là các nhiếp chính. Như vậy, sẽ có những lãnh chúa cao cấp khác trên toàn vương quốc có quyền cai trị trên lãnh thổ của họ, nhưng vẫn tỏ lòng thành kính đối với người cai trị tối cao tại Minas Tirith. Có nhiều thành phố và pháo đài lớn như Dol Amroth hay Osgiliath, các biên giới bị tranh chấp vô số lần qua các thời đại, vì vậy sẽ có những khu vực và các pháo đài đã bị thất thủ hoặc là đang được khai hoang. Cũng giống như các thái ấp ngoài đời thực, các khu vực sẽ được cai trị bởi các lãnh chúa và gần như là tự trị, vì điều này được yêu cầu là giữ cho một vương quốc to lớn như vậy sẽ không bị rạn nứt. Sau khi chúa tể bóng tối Sauron sụp đổ, Faramir được phong cho tước hiệu mới là hoàng tử của Ithilien, khiến anh ta về cơ bản đã trở thành một lãnh chúa cao cấp của miền đông Gondor. Quân đội của Gondor luôn luôn mạnh mẽ đáng kinh ngạc, cũng giống như bất kỳ một cường quốc lớn nào khác. Lý do tại sao Gondor lại có thể tồn tại qua hai thời đại là nhờ sức mạnh quân sự của vương quốc. Những người kế thừa của Elendil là những thủ lĩnh thực sự của chiến tranh. Họ đều là hậu duệ của Elrond, mang trong mình dòng máu của một đế chế hùng mạnh thời xa xưa. Họ có tuổi thọ, tinh thần và thể lực cao. Điều đó khiến cho sức mạnh của Gondor đã cao hơn bình thường, tinh thần trở lên sắt đá hơn, cùng với đó là tuổi thọ cao khiến các chiến binh của Gondor có bề dày kinh nghiệm chiến đấu. Nhiều năm trôi qua, Gondor đã phát triển một đội quân đông đảo và đa năng, có thể đối đầu và đánh bại hầu hết các mối đe dọa. Bản thân những người lính, đặc biệt là trước thời kỳ đại dịch, đều rất to lớn, mạnh mẽ và được đào tạo bài bản. Họ cũng luôn đi đầu trong các công nghệ chiến tranh mới, có thể dàn xếp và phòng thủ các cuộc bao vây bằng cả đường bộ và đường biển. Đội kỵ binh của họ tuy không lớn bằng Rohan nhưng vẫn hùng mạnh và đóng vai trò là đội tiên phong của vương quốc. Họ thậm chí còn phát triển một đơn vị lực lượng đặc biệt, sử dụng chiến thuật tàn hình và du kích để thu thập các thông tin tình báo và bất chấp mọi các mối đe dọa nơi mà quân đội thông thường không có sự hiện diện mạnh mẽ. Gondor chưa bao giờ bị chinh phục hoàn toàn, đó là một thành công khá tuyệt vời bởi những người đã từng cai trị và quản lý vương quốc, vì nó là mục tiêu chính của Hanza, Esterling và Mordor. Gondor ngày càng bị suy yếu, chủ yếu là đến từ 3 nguyên nhân. Thứ nhất là nội chiến, xung đột tới từ dòng máu lai khiến nội chiến nổ ra, nó đã gần như xé nát Gondor trong nhiều năm.
Từ đây, các dòng máu pha tạp bắt đầu hiện hữu nhiều hơn, làm chất lượng hoàng gia Gondor suy giảm. Thứ hai đó là dịch bệnh quét qua Trung Địa và gây ra một lượng lớn người chết. Trong thời gian này, cây trắng đã chết và dân số suy giảm rất nhiều, khiến Gondor dễ bị các thế lực bóng tối tấn công. Đồng thời thì hoàng gia Gondor cũng không còn quá nhiều lựa chọn cho thừa kế, gây ra tình trạng thất lạc nhà vua không lâu sau đó. Cuối cùng là kẻ địch quấy phá, mạnh nhất là Esterling. Chúng đã tổ chức các cuộc tấn công quy mô lớn trong hàng ngàn năm với Gondor. Có những lúc chúng đã tiến gần như sát với kinh thành của Gondor, đe dọa trực tiếp tới sự tồn vong của vương quốc. Gondor luôn phải gồng mình chống đỡ suốt 3.000 năm, lãnh thổ bị mất liên tục, rất nhiều các vị vua của Gondor cũng đã phải tử trận bởi những cuộc chiến khốc liệt này. Gondor tương tự như đế chế Byzantine trong thế giới thực. Tolkien rõ ràng là một nhà văn, đã đưa rất nhiều các chi tiết thực vào sáng tạo của mình. Cụ cũng đã lấy cảm hứng từ lịch sử thế giới thực để tạo nên một câu chuyện riêng cho mình. Gondor phản ánh đế chế Byzantine theo nhiều cách. Gondor được thành lập từ tàn tích của một đế chế cũ, cũng giống như Byzantine là của Rome. Vị trí địa lý cũng có sự tương đồng, nằm quanh khu vực vịnh Belfalat, có thể được coi là phiên bản trung địa của Địa Trung Hải. Giống như Constantinople, Gondor phải đối mặt với rất nhiều các mối đe dọa từ phía đông và phía nam, đồng thời đã đồng hóa thành công một số dân tộc xung quanh họ, giống như Byzantine cũng đã làm với các dân tộc như Slav hay là Wen. Đế chế mà nó xuất thân, Arno, cũng đã sụp đổ giống như Rome, và chính Tolkien cũng đã gọi Minas Tirith là thành phố Byzantine. Một số điểm tương đồng khác như ở hệ thống đèn tín hiệu kêu gọi sự viện trợ. Cũng như truyền thuyết về hoàng đế Constantinople, người được cho là một ngày đó sẽ quay trở lại và khôi phục lại đế chế đến thời kỳ huy hoàng. Một trong những sự khác biệt lớn nhất là Byzantine cuối cùng cũng đã rơi vào tay những kẻ chinh phục, trong khi đó thì Gondor lại thịnh vượng sau các cuộc đại chiến. Đó là toàn bộ những chia sẻ của mình về Gondor, những điều có thể bạn chưa biết. Còn điều gì mà mình chưa nêu ra nữa không? Hãy comment cho mình biết nhé. Còn bây giờ thì xin chào và hẹn gặp lại ở các video tiếp theo. In the fires of Mount Doom, a ranger and a wraith, bound together in death, crafted the one thing that could change. Nếu các bạn thấy video này hay và hữu ích thì hãy nhớ nhấn like và đăng ký kênh ủng hộ mình để mình có động lực hoàn thiện các video sau thật là tốt hơn. Và đừng quên ấn thông báo để không bỏ lỡ các video tiếp theo. Tham gia group Chối Nhẫn trên Facebook để cùng trao đổi, chia sẻ về thế giới của Chối Nhẫn. Xin chào!